Màn kết hợp hoàn hảo giữa Bạch Lư và La Vân Hy trong Trường Nguyệt Tẫn Minh, màn kết hợp hoàn hảo giữa nguồn lực, may mắn và kỹ năng diễn xuất. Trong ngành giải trí, được nhìn thấy là bước đệm tốt nhất. Một khi đạo diễn đầu tư nguồn lực, miễn là diễn viên sẵn sàng làm việc chăm chỉ, tốc độ nổi tiếng của họ sẽ vượt xa sức tưởng tượng của người bình thường, đó chính là ý nghĩa của nguồn lực. Tất nhiên, cũng có những người không thể nổi tiếng dù được quảng bá đến đâu, nhưng Bạch Lộc thuộc nhóm đầu tiên khi bộ phim truyền hình giả tưởng Trường Nguyệt Tẫn Minh được chính thức công bố vào năm 2023. La Vân Hy 34 tuổi được ghép đôi với Bạch Lư 27 tuổi, chênh lệch 7 tuổi. Chỉ cần nhìn dàn diễn viên thôi cũng đủ khiến người ta phải thốt lên, tôi sẽ thức trắng đêm để xem phim này. Nguồn lực chỉ là tấm vé vào cửa, cuộc đua marathon thực sự là về sức bền. Bạch Lộc được giới chuyên môn khen ngợi vì tiến bộ nhanh chóng, chủ yếu là vì cô nhanh chóng rũ bỏ được mác người mới. Cô nghiên cứu kỹ lưỡng trước khi quay phim, tập dượt tỉ mỉ các động tác trên phim trường, thậm chí còn chép và học thuộc lời thoại sau giờ làm việc. Cô nói, kinh nghiệm có được nhờ làm việc chăm chỉ, chứ không phải tự nhiên mà có. Sự điềm tĩnh này giúp cô ngày càng vững vàng trước ống kính, và khán giả không chỉ nhớ đến vẻ ngoài ngọt ngào của cô mà còn cả những biểu cảm tinh tế trong ánh mắt. Đằng sau câu nói chăm chỉ làm việc cũng không đảm bảo thành công, may mắn đóng một vai trò không nhỏ. Thành công vang dội của sao Trường Nguyệt Tẫn Minh sao thoạt nhìn có vẻ là sự hồi sinh của thể loại giả tưởng, nhưng ở một mức độ sâu hơn, đó là kết quả của sự kết hợp thuận lợi của nhiều yếu tố: kịch bản, tạo hình, ngày phát hành, nền tảng phát sóng và chiến lược quảng bá. Bản thân Bạch Lỗ nhớ lại rằng đoàn làm phim đã phải thức trắng 3 đêm liên tiếp để quay một cảnh miêu tả sự sa ngã của một vị thần quỷ. Đôi khi số phận cho bạn một cơ hội, một khi bạn bỏ lỡ nó, bạn sẽ không bao giờ có lại được. Mặc dù cô ấy cho rằng cơ hội này là do may mắn, nhưng chính xác hơn là cô ấy đã tích lũy tất cả các yếu tố có thể kiểm soát được đến một điểm quan trọng. Ngay cả những nét đẹp nhất cũng không thể gánh vác cả một bộ phim. Cuối cùng, khán giả sẽ trả tiền cho tài năng thực sự. Trong Trường Nguyệt Tẫn Minh, Bạch Lộc vào vai ba nhân vật, Lý Túc vô tư, Tăng Cửu lạnh lờ và Diệp Tú Thù đầy thù hận. Cô thể hiện rõ ba tính cách này qua nhịp thở, bước đi và ánh mắt. Sự đồng cảm tràn ngập trong phần bình luận chính là minh chứng trực tiếp nhất cho khả năng diễn xuất của cô. Điều này chứng tỏ chỉ những diễn viên có thể chịu được những cảnh quay cận và xem đi xem lại nhiều lần mới xứng đáng được gọi là nổi tiếng. Nói về bạn diễn Lo Yun Si, giới chuyên môn đã tóm gọn trong một câu: anh ấy đứng đó và anh ấy sao chính là sao nhân vật. Trong Sao đêm dài sao, Lo Yun Si đã thể hiện vẻ đẹp bệnh hoạn, sự đổ vỡ và hành trình sa ngã vào bóng tối của Tan Tai Jin với nhiều tầng lớp cảm xúc khác nhau. Ở giai đoạn đầu, anh che giấu ý định giết người bằng nụ cười cúi đầu. Ở giai đoạn giữa, anh thể hiện sự tuyệt vọng bằng giọng nói run rẩy, và ở giai đoạn cuối, anh truyền tải nỗi đau khổ của tất cả chúng sinh qua ánh mắt. Cư dân mạng đã ghi lại một cảnh anh nghi vấn trời đất, máy quay lia cận cảnh, đôi mắt hơi đỏ, đôi môi mím chặt, ngay lập tức kéo khán giả vào vực sâu của bi kịch tình yêu. Đây chính là diễn xuất đẳng cấp, hòa mình vào nhân vật để nhân vật trưởng thành từ bên trong chính mình. Nhìn vào bộ phim Thương Công Trư của Mạnh Tử Di, công chúa nhà Đường không chờ đến khi kết hôn mà chọn một viên quan nghèo làm vợ, thậm chí còn quy định rằng hai người sẽ cùng nhau chống chọi lũ lụt, hạn hán và sửa đổi luật lệ. Có bộ phim cổ trang nào dám làm điều tương tự như vậy không? Trang phục của nàng không có hình phượng hoàng trên cổ tay áo, mà thay vào đó là họa tiết nông nghiệp và nuôi tầm. Đám cưới của nàng không được trang trí bằng rồng phượng, thay vào đó, nàng cho người bày sổ sách kế toán và đọc to trước công chúng, rồi tiến hành phân phát gạo cứu trợ thiên tai. Hành động này khiến nhiều cư dân mạng phải thốt lên. Cuối cùng, nàng không chỉ là công cụ để phục vụ trà và nước. Chi tiết lịch sử rất phong phú, thậm chí, những điều cần thiết về quản trị thời chính quan còn được khắc trên mặt sau của một chiếc gương đồng, khiến ngay cả những sử gia tỉ mỉ nhất cũng phải im lặng. Bộ phim gây tò mò nhất là Yun Chu Linh, nữ chính vẫn chưa xuất hiện, chỉ hé lộ câu thoại chết 7 lần, nhớ 7 kiếp. Trong mỗi kiếp, cô tỉnh dậy và phát hiện ra chồng mình đã đẩy cha cô xuống vách đá ở kiếp trước. Đến lần thứ 7, nữ chính ngừng khóc, đốt gia phả và vứt vào thùng hồ sơ của cục kiểm duyệt. Cốt truyện này quá giàu trí tưởng tượng, khiến các bộ phim du hành thời gian và luân hồi phải hổ thẹn. Nó không dựa vào việc trở nên xinh đẹp hơn hay mạnh mẽ hơn, mà chỉ dựa vào việc tìm ra chuỗi hận thù. 4 từ: xé xác tôi ra, tôi không dám, quả thực tàn nhẫn và độc đáo. Tài liệu quảng bá của cả 3 bộ phim đều vô cùng chi tiết. Molly giải thích cách sổ đăng ký đất đai được viết lại một cách logic. Sang Gongchu giới thiệu các món ăn tương ứng với các sự kiện lịch sử về Đại Kênh, và Yun Chu Linh thậm chí còn chia cảnh tuyết thành 3 hồi tuyết rơi và người chết, tuyết ngừng rơi và những lời nói dối được thốt ra, và tuyết biến bia đá thành đá. Đối tượng khán giả của những bộ phim này là ai? Rõ ràng không phải những người chỉ muốn xem diễn viên đẹp trai hay ghép đôi nhân vật. Nền tảng này không dựa vào sự cường điệu hay dội bom người xem bằng các thông cáo báo chí từ những nhân vật có tầm ảnh hưởng. Thay vào đó, họ tạo ra một danh sách tự kiểm tra logic cốt truyện trên Douban,
hỏi người xem nó vi phạm hệ thống chính thức của triều đại nhà Đường ở điểm nào, có vòng lặp thời gian nào không, và một số nhà nghiên cứu tỉ mỉ đã thực sự kiểm tra, phát hiện ra rằng mọi món ăn và mọi con đường đều trùng khớp với các ghi chép lịch sử. Đây thực sự là thiên đường dành cho những người xem chú trọng đến từng chi tiết. Lần này cư dân mạng khá sôi nổi, một số người nói lần đầu tiên xem phim truyền hình mà thấy như đang làm bài kiểm tra đọc hiểu trong kỳ thi đại học vậy. Những người khác thì thốt lên, câu thoại của Bạch Lộc tôi tin là cô tính toán nhanh hơn tôi, đúng quá. Vẫn có người phàn nàn, sau khi xem cảnh Mạnh Tử Di tranh luận về việc thay đổi dòng sông, tôi muốn đi thi tuyển công chức quá. Một số người am hiểu lịch sử thậm chí còn tìm ra thực đơn của bữa tiệc cứu trợ thiên tai trong phim Công Chúa Thương, và phát hiện ra rằng mọi thứ từ nơi xuất xứ đến tuyến đường vận chuyển đều giống hệt như ghi chép từ năm thứ 17 thời Chính Quan. Lần này không hề có lỗi sai sót nào về tính liên tục như thường lệ. Một số bình luận thậm chí còn nói thẳng, trước đây chúng ta chờ đợi những khoảnh khắc tình tứ, giờ thì chúng ta chờ đợi cơm, ám chỉ những khoảnh khắc ngọt ngào. Điều này nghe có vẻ mỉa mai, nhưng thực chất nó đã vạch trần sự giả tạo trong các bộ phim truyền hình lịch sử trước đây. Nói thẳng ra, tất cả chỉ là những lời nói ngọt ngào sáo rỗng và những màn thể hiện tình cảm giả tạo. Từ đây, tất cả đều xoay quanh việc tính toán và thực thi. Trên thực tế, vòng xoáy soi xét chi tiết đấu tranh quyền lực và logic này chẳng qua chỉ là nỗ lực tự cứu vãn thị trường. Trước đây, vốn chỉ công nhận những gương mặt nổi tiếng và lượng truy cập, nhưng giờ đây, bộ lọc đó đã tan vỡ, mọi người đều hướng đến nội dung chất lượng. Không còn những thông cáo báo chí hô hào khẩu hiệu, không còn sự thổi phồng về các cặp đôi nổi tiếng, tất cả đều xoay quanh nội dung. Những câu chuyện tình lãng mạn ngọt ngào, phim truyền hình dài tập và những câu chuyện về nhân vật hoàn hảo không tì vết của quá khứ đã nhường chỗ cho những âm mưu cung đình thực tế và những mô phỏng chính trị. Nói thẳng ra, đây là sự phản kháng của thời đại chống lại nền kinh tế dựa trên lưu lượng truy cập, và là một cuộc phản công tự phát từ khán giả sau khi đã quá mệt mỏi với những thứ mang tính thẩm mỹ. Bạn có thể nghĩ rằng chỉ có các diễn viên bị ảnh hưởng, nhưng các nền tảng thậm chí còn sợ mắc lỗi hơn. Đó là lý do tại sao họ tạo ra danh sách tự kiểm tra logic, cho phép bạn chỉ ra lỗi khi đọc. Tự phá hoại sự nghiệp của mình còn tốt hơn là bị mọi người chế giễu. Tất nhiên, điều này cũng phản ánh sự bất lực và ảm đạm của ngành công nghiệp điện ảnh. Diễn viên không dám khoe khoang bởi chỉ một ảnh chụp màn hình từ cư dân mạng cũng có thể vạch trần lời nói dối của họ. Biên kịch và đạo diễn phải liên tục theo dõi các chi tiết lịch sử, bởi một sai lầm nhỏ cũng có thể dẫn đến sự sụp đổ danh tiếng. Nhà đầu tư đã kiềm chế sự bốc đồng chi tiền vào các chủ đề đang thịnh hành, bởi vì không ai muốn trả tiền cho những bộ phim dở. Kiểu thoái trào này được gọi một cách hoa mỹ là phấn đấu cho sự xuất sắc. Nói thẳng ra, chỉ là để sinh tồn. Trong đấu trường danh vọng và tiền tài, không có người chiến thắng vĩnh viễn, nhưng luôn có những người làm bài tập về nhà của mình. Chỉ có điều bây giờ các câu hỏi đang trở nên khó khăn hơn. Sau khi Trường Nguyệt Tẫn Minh bất ngờ trở thành chủ đề được bàn tán sôi nổi, một số người than thở rằng thời hoàng kim của người mới nổi ngày càng ngắn lại. Tuy nhiên, Bạch Lộc lại coi đó như một cuộc đếm ngược. Mặc dù cơ hội có hạn, nhưng mỗi ngày đều là thời kỳ vàng son. Cô coi việc đóng phim như một hình thức tự rèn luyện, ban ngày quay cảnh đêm cho nhóm A, ban đêm về khách sạn để học thuộc lời thoại và luyện tập tư thế. Còn La Vân Hy thì mang theo dụng cụ tập gym riêng đến phim trường để căn bệnh của Trường Nguyệt Tẫn Minh không chỉ là vẻ bề ngoài, cả hai đều dùng tính kỷ luật bản thân để kéo dài sự nổi tiếng của mình càng lâu càng tốt. Nhìn lại sự thành công vang dội của Đêm Dài, Bạch Lộc và La Vân Hy đã đưa ra cùng một công thức: trước khi được chú ý, hãy làm cho bản thân trở nên không thể thay thế, khi cơ hội đến, hãy nắm bắt nó bằng tài năng của mình. Sau khi sự hào hứng lắng xuống, hãy chứng minh bản thân bằng tác phẩm của mình. Ngành giải trí không bao giờ thiếu những gương mặt mới, nhưng lại thiếu những diễn viên có thể tận dụng tối đa nguồn lực, biến may mắn thành tiết kiệm và trau dồi kỹ năng diễn xuất thành dấu ấn riêng rõ ràng. Họ đã bước những bước đầu tiên.